Bé gái không đơn thuần là một đứa trẻ đang lang thang trong trang viên. Cô bé ấy là hình ảnh của Alice DeRose trong quá khứ, một mảnh ký ức đã bị bóp méo bởi thuốc, sang chấn tâm lý và những lời kể không đáng tin. Alice chính là người thừa kế cuối cùng của gia đình DeRose, người đã sống sót sau cuộc thảm sát tại Oletus, bị tuyên bố đã chết, bị đem ra nước ngoài làm vật thí nghiệm, rồi nhiều năm sau trở thành một nữ phóng viên điều tra. Cuộc đời của Alice là hành trình đi từ một đứa trẻ mất tất cả, trở thành một người phụ nữ chủ động quay lại nơi đã hủy hoại tuổi thơ mình để mà tìm kiếm sự thật. Và xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của Lo. Bé gái hay Alice là một nhân vật rất đặc biệt trong tựa game Identity V, khi sở hữu cho mình đến hai dạng kẻ sống sót, một tiền lệ trước giờ chưa từng xuất hiện tại trò chơi. Để hiểu lý do tại sao, mời các bạn đến với cốt truyện của gia đình nhà DeRose, và sau đây là toàn bộ cốt truyện bi kịch của Alice DeRose. Alice DeRose sinh ngày 5 tháng 5 trong một gia đình giàu có và có địa vị. Cha cô là Dennis DeRose, chủ nhân của trang viên Oletus. Alice là đứa con duy nhất của vợ chồng DeRose và được cha mẹ hết mực yêu thương. Những năm đầu đời của Alice trôi qua tương đối hạnh phúc. Oletus khi ấy chưa phải là trang viên u ám gắn liền với những trò chơi chết chóc. Đó từng là một ngôi nhà rộng lớn, náo nhiệt và tràn đầy những kỷ niệm tuổi thơ. Xung quanh Alice có rất nhiều người chăm sóc và bảo vệ cô. Trong số đó có Burke Lapadura, một kiến trúc sư và nhà phát minh được gia đình DeRose thuê để cải tạo trang viên. Burke tạo ra nhiều máy móc, xây dựng hệ thống phòng thủ và thiết kế những căn phòng bí mật bên trong Oletus. Dù tính cách có phần cứng nhắc, ông lại đặc biệt yêu quý Alice. Ben cũng làm việc trong khu đất và khu rừng thuộc trang viên. Cùng với Burke, Ben từng là một trong những người bảo vệ gia đình nhà DeRose. Đối với Alice lúc nhỏ, họ không phải những hunter đáng sợ như hình ảnh xuất hiện trong trò chơi. Họ đơn giản là những người lớn quen thuộc đã hiện diện trong ngôi nhà thời thơ ấu của cô. Nhưng người quan trọng nhất đối với Alice lại là một cậu bé tên Orpheus. Orpheus lớn hơn Alice vài tuổi. Cha mẹ cậu làm việc cho gia đình DeRose, vì vậy Orpheus thường xuyên sống và vui chơi tại Oletus. Alice gọi cậu bằng cái tên thân mật là Orphe. Hai đứa trẻ gần như lớn lên cùng nhau. Chúng chơi trốn tìm trong những hành lang dài, khám phá các căn phòng bí mật, diễn lại những câu chuyện do Orpheus nghĩ ra và tưởng tượng mình là nhân vật trong các chuyến phiêu lưu. Orpheus thích sáng tác, còn Alice luôn là người lắng nghe và cùng cậu bước vào thế giới tưởng tượng ấy. Trong mắt Alice, Orpheus vừa là một người bạn, vừa giống như một người anh luôn xuất hiện để bảo vệ cô. Đối với Orpheus, gia đình DeRose lại đem đến cảm giác ấm áp mà cậu không thể tìm thấy từ chính cha mẹ ruột của mình. Vì thế, cậu dần coi Alice và trang viên Oletus như gia đình thật sự. Đây cũng là nguyên nhân hình ảnh Orpheus lúc nhỏ gắn liền với Alice trong trò chơi. Khi Alice trưởng thành xuất hiện dưới thân phận phóng viên, kỹ năng của cô cho phép cô tái hiện một Orphe nhỏ tuổi để cứu hoặc bảo vệ người khác. Đó có thể được hiểu là ký ức sâu sắc nhất của Alice về cậu bé từng che chở cho mình. Nhưng tuổi thơ hạnh phúc ấy kết thúc vào đúng ngày sinh nhật của Alice. Ngày 5 tháng 5, khi Alice lên 6 tuổi, mọi người trong trang viên Oletus đang chuẩn bị tổ chức sinh nhật cho cô. Phòng khiêu vũ được trang trí, những món quà được chuẩn bị, còn Alice vẫn vô tư chơi đùa trong ngôi nhà rộng lớn. Không ai biết rằng ngay trong ngày hôm đó, toàn bộ gia đình DeRose sẽ bị xóa sổ. Một nhóm người có vũ trang đột nhập vào trang viên. Những thông tin được tiết lộ sau này cho thấy đây có thể không phải một vụ cướp hoàn toàn ngẫu nhiên. Gia đình Blanche, tức cha mẹ của Orpheus, đang lâm vào cảnh khó khăn. Bà Blanche mắc bệnh nặng, trong khi gia đình phải đối mặt với nợ nần và áp lực tiền bạc. Ông Blanche được cho là đã góp phần tạo điều kiện để những kẻ tấn công tiến vào Oletus. Động cơ cụ thể vẫn còn nhiều điểm chưa được giải thích hoàn toàn. Có thể đó là vì tiền, vì sự tuyệt vọng trước bệnh tình của vợ, hoặc vì những mâu thuẫn và lòng đố kỵ đã tích tụ từ lâu. Dù nguyên nhân là gì, quyết định ấy cuối cùng đã dẫn đến một thảm kịch không thể đảo ngược. Hệ thống phòng thủ của trang viên bị vô hiệu hóa. Burke và Ben không thể bảo vệ gia đình DeRose kịp thời. Cuộc tấn công diễn ra nhanh chóng, khiến những người bên trong gần như không có khả năng chống trả. Dennis DeRose và vợ bị sát hại ngay trong chính ngôi nhà của mình. Giữa lúc hỗn loạn, Orpheus đã cố gắng cứu Alice. Cậu thu hút sự chú ý của những kẻ truy đuổi, dẫn chúng rời khỏi nơi Alice đang ẩn náu. Alice được giấu trong một khu vực bí mật phía sau phòng ngủ, nơi cha cô từng tìm cô trong những trò chơi trước đây. Đối với Alice, đó có thể là lần cuối cùng cô nhìn thấy Orphe của tuổi thơ. Cậu bé từng cùng cô viết nên những câu chuyện anh hùng, giờ đây lại thật sự trở thành người bảo vệ cô trong thời khắc nguy hiểm nhất. Alice sống sót, nhưng mọi thứ thuộc về cuộc đời cô đều biến mất chỉ trong một đêm. Cha mẹ đã chết, ngôi nhà bị phá hủy. Những người từng chăm sóc cô lần lượt biến mất, còn Orpheus cũng không còn ở bên cạnh cô. Một đứa trẻ 6 tuổi đã mất toàn bộ gia đình ngay trong ngày sinh nhật của mình. Sang chấn quá lớn khiến tâm trí Alice không thể tiếp nhận trọn vẹn những gì đã xảy ra. Ký ức của cô trở nên rời rạc. Cô thu mình, gần như không giao tiếp và không thể kể lại rõ ràng sự thật về cuộc tấn công. Trong mắt những người xung quanh, Alice không còn là người thừa kế của gia đình DeRose. Cô chỉ còn là một đứa trẻ có vấn đề về tâm thần. Sau vụ thảm sát, Alice bị đưa đến cơ sở trẻ mồ côi trên phố Cát Trắng. Nơi đây về sau được xây dựng lại thành bệnh viện tâm thần phố Cát Trắng, một địa điểm cũng gắn liền với nhiều nhân vật và thí nghiệm đáng sợ khác trong Identity V. Những năm đầu của Alice tại đây vô cùng khắc nghiệt. Cô bị tách khỏi thế giới bên ngoài và được theo dõi như một bệnh nhân. Các bản ghi chép mô tả Alice thường xuyên mất trí nhớ, không nhận ra người đối diện và đôi khi không nhớ cả những việc vừa mới xảy ra. Có lúc cô không thể nhớ mình vừa ăn loại bánh nào. Có lúc cô liên tục hỏi người đang nói chuyện với mình rằng bạn là ai? Những ký ức về Oletus, cha mẹ và Orpheus dường như đã bị khóa lại phía sau một lớp sương mù. Tuy nhiên, sâu bên trong Alice vẫn tồn tại một phần ý thức đang cố gắng chống lại sự kiểm soát.
Một bản báo cáo y tế cũ có những dòng chữ viết tay cho thấy Alice từng bí mật liên lạc với một người nào đó. Người này dường như đã giúp thay đổi thuốc của cô, để lại bút và cùng cô lên kế hoạch lấy chìa khóa vào ban đêm. Alice cũng đã phát hiện một bí mật liên quan đến bác sĩ Bourbon, người phụ trách việc điều trị tại cơ sở. Ở cuối tài liệu xuất hiện một câu đặc biệt: "Chào mừng trở lại, chú chim sơn ca dũng cảm của tôi." Danh tính của người bí mật giúp Alice chưa được xác nhận. Nhiều người cho rằng đó có thể là Orpheus, bởi cậu vẫn sống sót và đang tìm cách tiếp cận người bạn thuở nhỏ. Nhưng khi chưa có bằng chứng chính thức, dù người đó là ai, những bức thư cho thấy Alice không hoàn toàn đầu hàng. Bên dưới vẻ ngoài im lặng và trí nhớ hỗn loạn, cô vẫn tìm cách hiểu chuyện gì đang xảy ra và chờ đợi cơ hội thoát khỏi sự kiểm soát. Tình trạng của Alice dần được cải thiện sau một thời gian điều trị. Cô bắt đầu lấy lại khả năng giao tiếp và sinh hoạt. Một số đánh giá cho rằng nếu quá trình hồi phục tiếp tục thuận lợi, Alice có thể sống độc lập khi trưởng thành. Nhưng ngay khi mọi chuyện dường như bắt đầu tốt hơn, một vụ hỏa hoạn lớn xảy ra tại cơ sở phố Cát Trắng. Ngọn lửa phá hủy một phần tòa nhà, gây ra nhiều thương vong và khiến rất nhiều hồ sơ thất lạc. Trong danh sách nạn nhân, tên Alice DeRose được ghi là đã chết. Đối với thế giới bên ngoài, người thừa kế cuối cùng của gia đình DeRose đã không còn tồn tại. Nhưng Alice thực sự chưa chết. Các dấu vết còn lại cho thấy một nhóm y tế tư nhân đã đưa cô rời khỏi cơ sở, lấy đi hoặc tiêu hủy những tài liệu liên quan, rồi lợi dụng vụ cháy để che giấu tung tích của cô. Cái chết được ghi trong hồ sơ đã trở thành tấm màn hoàn hảo, giúp những người đứng sau Alice có thể đưa cô đi mà không bị ai truy tìm. Alice bị chuyển khỏi nước Anh và đưa đến Melbourne tại Úc. Tại đây, cô rơi vào tay giáo sư y khoa Wilhelm Lam. Wilhelm về danh nghĩa đã nhận nuôi Alice, nhưng ông ta không hề coi cô như một người con. Đối với ông, Alice là một đối tượng nghiên cứu đặc biệt, một đứa trẻ sống sót sau sang chấn nghiêm trọng, có trí nhớ bị tổn hại và không còn người thân đứng ra bảo vệ. Trong những năm tiếp theo, Alice phải trải qua nhiều cuộc thử nghiệm thuốc và những phương pháp điều trị cưỡng ép. Cơ thể, ký ức và phản ứng cảm xúc của cô đều bị theo dõi. Những loại thuốc có thể đã giúp Alice dần tỉnh táo trở lại, nhưng chúng đồng thời để lại những hậu quả không thể xóa bỏ. Trí nhớ của Alice vẫn còn nhiều khoảng trống, cô thường xuyên bị những hình ảnh trong quá khứ ám ảnh, ranh giới giữa sự thật, giấc mơ và ký ức đôi khi trở nên mơ hồ. Khả năng cảm nhận nỗi sợ của Alice cũng có dấu hiệu bất thường. Cô có thể bình tĩnh bước vào những nơi vô cùng nguy hiểm mà không sợ chết, có thể vì cơ chế tự bảo vệ trong tâm trí đã bị tổn thương sau quá nhiều năm bị thí nghiệm. Chính khoảng thời gian này đã biến Alice thành một con người luôn thận trọng, quan sát kỹ mọi chi tiết và không dễ dàng tin tưởng bất kỳ ai. Cô học cách che giấu cảm xúc, ghi nhớ bằng chứng và nhận ra những dấu hiệu cho thấy mình đang bị theo dõi. Khi khoảng 21 tuổi, Alice cuối cùng cũng thoát khỏi sự kiểm soát của Wilhelm Lam và quay trở lại Anh. Nhưng cô không thể trở về với thân phận Alice DeRose. Trên giấy tờ, Alice đã chết trong vụ hỏa hoạn nhiều năm trước. Những kẻ từng kiểm soát cô có thể vẫn đang theo dõi hành tung của cô. Nếu công khai danh tính thật, Alice không chỉ tự đặt mình vào nguy hiểm mà còn có thể đánh mất cơ hội điều tra quá khứ. Vì vậy, cô bắt đầu sử dụng nhiều tên giả. Một trong những bí danh quan trọng nhất là Ollie Lam. Cô giữ lại họ Lam, cái tên gắn với những năm tháng bị giam cầm, rồi biến chính nó thành lớp vỏ để bảo vệ mình. Alice lựa chọn trở thành một phóng viên điều tra. Đây không phải một nghề nghiệp ngẫu nhiên. Ký ức của Alice đã nhiều lần phản bội cô. Lời kể của con người có thể bị thay đổi, hồ sơ có thể bị xóa. Một người đang sống cũng có thể bị tuyên bố là đã chết chỉ bằng vài dòng chữ trên giấy. Bởi vậy, Alice tin vào chứng cứ. Chiếc máy ảnh trở thành vật bất ly thân của cô. Một bức ảnh có thể không kể được toàn bộ câu chuyện, nhưng nó ghi lại khoảnh khắc đã thực sự tồn tại. Đó là thứ mà thuốc men, thời gian hay những kẻ muốn che giấu sự thật khó có thể thay đổi hoàn toàn. Alice gửi thư xin cộng tác với tòa soạn The Spectrum. Trong thư, cô nhắc đến nhiều vụ việc mà mình đã điều tra, từ tham nhũng chính trị, hoạt động thương mại mờ ám cho đến những vụ mất tích không được giải quyết. Cô yêu cầu được viết dưới bút danh, bảo vệ danh tính nguồn tin và sử dụng các phương thức liên lạc được mã hóa. Dần dần, Alice trở thành một nhà điều tra có năng lực. Cô học cách cải trang, bí mật tiếp cận nhân chứng và xâm nhập những địa điểm nguy hiểm. Trong nhà, cô đặt các vật nhỏ ở những vị trí đặc biệt để biết có người từng đột nhập hay không. Cô sử dụng những địa chỉ nhận thư khác nhau và hiếm khi để lộ lịch trình thật. Sự cẩn thận ấy hoàn toàn có cơ sở. Một nhóm bí ẩn thực sự đã cho người theo dõi Alice. Sau khi phát hiện cô biết mình đang bị giám sát, chúng đánh giá rằng Alice là một mục tiêu nguy hiểm và nên bị loại bỏ. Nhưng Alice vẫn tiếp tục điều tra. Cô theo đuổi những vụ án bị xã hội lãng quên. Có lẽ vì bản thân cô cũng từng là một nạn nhân bị xóa khỏi hồ sơ. Mỗi người mất tích và mỗi sự thật bị che giấu đều khiến Alice nhìn thấy một phần cuộc đời của chính mình. Trong tất cả những vụ việc đó, cuộc điều tra quan trọng nhất vẫn là thảm sát trang viên Oletus. Alice muốn biết ai thật sự đứng sau cái chết của cha mẹ mình. Cô muốn hiểu vì sao hệ thống phòng thủ của trang viên bị vô hiệu hóa. Cô muốn tìm ra vai trò của gia đình Blanche và số phận của Orpheus. Quan trọng hơn cả, cô muốn biết vì sao sau vụ thảm sát, có người đã dành nhiều năm để kiểm soát, thí nghiệm và xóa bỏ sự tồn tại của cô. Với Alice, trở lại Oletus không đơn thuần là điều tra một vụ án, đó là hành trình giành lại danh tính đã bị cướp mất. Trong quá trình làm việc, Alice có một nữ đồng nghiệp chuyên hỗ trợ thu thập những thông tin nguy hiểm. Người này điều tra phố Cát Trắng, quá khứ của gia đình Blanche, hành tung của Orpheus và những vụ mất tích có liên hệ với trang viên. Sau một thời gian, người đồng nghiệp đột nhiên mất liên lạc. Trước khi biến mất, cô ấy đã sử dụng một danh tính giả để lấy được thư mời đến trang viên Oletus. Khi Alice tìm thấy bức thư, cô nhận ra đây có thể là cơ hội duy nhất để trực tiếp tiếp cận nơi khởi đầu của mọi bí ẩn. Alice quyết định đi thay đồng nghiệp. Điều đó có nghĩa là người tổ chức trò chơi có thể không trực tiếp mời Alice DeRose trở về.
Alice đã sử dụng danh tính giả trên bức thư để thâm nhập vào trang viên. Cô biết đó có thể là một cái bẫy, nhưng vẫn lựa chọn lên đường. Sau nhiều năm chạy trốn khỏi quá khứ, Alice cuối cùng đã chủ động quay lại nơi quá khứ đang chờ đợi mình. Khi đến trang viên Oletus, Alice là vị khách thứ hai xuất hiện. Người đến trước cô là Frederick Greyberg, một nhạc sĩ đang chơi đàn trong phòng khách. Bề ngoài, nơi đây giống như một cuộc gặp mặt được chuẩn bị cẩn thận, nhưng Alice nhanh chóng nhận ra có điều gì đó không bình thường. Trang viên đáng lẽ phải là một tàn tích sau cuộc thảm sát, thế nhưng nội thất bên trong lại được phục dựng gần giống với ngôi nhà trong ký ức của cô. Các căn phòng, hành lang và vật dụng quen thuộc xuất hiện như thể có người đã cố tình tái tạo lại Oletus của nhiều năm trước. Đáng sợ hơn, căn phòng được sắp xếp cho Alice chính là phòng ngủ cũ của cô khi còn nhỏ. Đó không thể chỉ là một sự trùng hợp. Người đứng sau trò chơi biết Alice là ai, họ biết quá khứ của gia đình DeRose, họ biết căn phòng của cô và thậm chí có thể biết những ký ức mà Alice đã đánh mất. Trong đêm, Alice bắt đầu bí mật khám phá trang viên. Cô đi qua Muse Corridor, lần theo những lối đi kính và tìm được đường vào phòng nghiên cứu bí mật. Tại đó, cô phát hiện những cuốn nhật ký liên quan đến các trò chơi từng diễn ra ở Oletus. Từng trang giấy cho thấy rất nhiều người đã được đưa đến đây. Họ bị quan sát, thử nghiệm và đặt vào những tình huống buộc phải nghi ngờ hoặc làm hại lẫn nhau. Những trò chơi trong Identity V không chỉ là các cuộc truy đuổi thông thường. Chúng có liên hệ với thuốc gây ảo giác, thí nghiệm tâm lý và khả năng nhận thức méo mó của những người tham gia. Chính điều này đưa chúng ta trở lại với thân phận bé gái. Cô bé xuất hiện bên cạnh Orpheus trong Time of Reunion không nên được hiểu đơn giản là Alice lúc nhỏ bằng xương, bằng thịt, đang sống tại trang viên ở hiện tại. Vào thời điểm đó, Alice thật đã trưởng thành và trở thành phóng viên. Bé gái hay Memory chủ yếu là hình ảnh Alice thuở nhỏ tồn tại trong ký ức méo mó của Orpheus. Thuốc, sang chấn và cảm giác tội lỗi khiến Orpheus không còn nhớ chính xác mối quan hệ giữa hai người. Trong tâm trí hỗn loạn ấy, thân phận của Alice liên tục thay đổi. Có lúc cô được nhìn nhận như một đứa trẻ cần bảo vệ, có lúc lại bị nhầm thành một thành viên khác trong gia đình của Orpheus. Alice không phải con gái của Orpheus, cô cũng không phải vợ hay em gái ruột của anh. Alice là người bạn thuở nhỏ mà Orpheus đã không thể quên. Còn bé gái chính là biểu tượng cho ký ức ấy. Một đứa trẻ mãi mãi mắc kẹt trong đêm xảy ra thảm sát, luôn tìm kiếm người có thể đưa mình ra khỏi bóng tối. Trong khi Orpheus bị giam cầm bởi một phiên bản Alice tồn tại trong ký ức, Alice thật lại quay về Oletus để đối mặt với quá khứ bằng chính ý chí của mình. Một người chạy trốn vào thế giới do trí nhớ tạo ra. Người còn lại dùng máy ảnh, hồ sơ và những cuộc điều tra để tìm ra sự thật. Vì thế, câu chuyện của Alice DeRose tạo thành một vòng tròn đầy bi kịch. Cô bắt đầu là một đứa trẻ hạnh phúc trong trang viên Oletus. Sau cuộc thảm sát, cô bị cướp mất cha mẹ, ngôi nhà và cả tên tuổi. Cô bị đưa vào trại trẻ mồ côi, bị xem như một bệnh nhân, bị ghi tên trong danh sách người chết rồi bị đem ra nước ngoài làm vật thí nghiệm. Những kẻ đứng sau mọi chuyện đã cố biến Alice thành một người không có quá khứ. Nhưng cô vẫn sống sót. Alice thoát khỏi sự kiểm soát, trở lại nước Anh và trở thành phóng viên điều tra. Cô biến nỗi ám ảnh thành động lực, biến sự nghi ngờ thành khả năng quan sát và biến chiếc máy ảnh thành công cụ chống lại những người muốn xóa bỏ sự thật. Cuối cùng, cô trở về Oletus không còn với tư cách cô bé đang chờ người khác cứu mình, mà với tư cách một người phụ nữ sẵn sàng tự mình bước vào nguy hiểm. Dù vậy, câu chuyện của Alice vẫn chưa có một kết thúc hoàn chỉnh. Danh tính người từng bí mật giúp cô tại phố Cát Trắng vẫn chưa được xác nhận. Người muốn nhận nuôi cô trong những tài liệu cũ là ai vẫn còn là bí ẩn. Số phận thật sự của người đồng nghiệp cũng chưa được làm rõ. Và quan trọng nhất, chúng ta vẫn chưa biết Alice sẽ sống sót như thế nào sau trò chơi tại trang viên. Nhưng có một điều có thể khẳng định. Bé gái và nữ phóng viên không phải hai con người hoàn toàn tách biệt. Họ là hai hình ảnh của cùng một Alice DeRose. Một người là đứa trẻ của quá khứ, tồn tại trong những ký ức bị bóp méo. Người còn lại là Alice của hiện tại, người đã trải qua tất cả nhưng vẫn đủ can đảm quay lại điểm khởi đầu. Trang viên Oletus từng là ngôi nhà của Alice. Sau đó, nó trở thành nấm mồ của gia đình cô, rồi biến thành chiếc lồng giam giữ ký ức của cả Alice và Orpheus. Và khi Alice bước qua cánh cửa trang viên thêm một lần nữa, cô không chỉ trở về để điều tra một vụ án. Cô trở về để tìm lại cha mẹ, tìm lại Orphe, tìm lại những năm tháng đã mất và giành lại cái tên Alice DeRose. Bởi con người có thể nói dối, hồ sơ có thể bị tiêu hủy, ký ức có thể bị thay đổi. Nhưng sự thật về đêm hôm đó vẫn đang nằm đâu đó bên trong trang viên Oletus, chờ Alice tự mình tìm thấy. Và đó là toàn bộ cốt truyện bi kịch của bé gái Alice, từ khi sinh ra đến khi cô trở thành một phóng viên xuất trúng, trở lại ngôi nhà và tìm kiếm sự thật ẩn sau những bí mật. Nếu có gì sai sót mong các bạn góp ý ở dưới bình luận. Và đừng quên cho Lo xin một like và một follow, bật nút chuông thông báo để đón chờ những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.